Bánh mì nữa. Bánh mì ngon. Ta đặt lên đây. Từ nãy đến giờ là chưa thấy phê gì. Đà bác đẹp như mơ. Ôi rồi. Đây chỉ thấy đúng một cái gần đồi to cao gần một cái mái lều nhà mình. Con ăn bún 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 không cay đâu. Nhờ. Sao lại cứ dâm như thế này không biết từ nãy là. Dâm như thế này. Từ nãy là cứ dâm nặng. Còn mỗi lá là chưa nướng ấy. Lá cả cành chưa nướng ấy. Con nhà được mùa chứ. Ngon lắm. Thắm ơi. Không phải cái gì đây con nhưng mà chúng đói. Ăn này ngon ấy, mình ăn suốt từ cái này nó mang là cả 10 cân than mình đi nữa, đây là quên than ấy. Mang 10 cân đi nữa đây mình tốt. Hôm qua Thắng với Kim Banh mình sang tận Hà Nội mua than sạch ấy.
bé kìa. Mẹ ra đây mẹ nó cũng khó lắm. À đây. Mẹ ở đây. Mẹ đây. Mẹ áo hồng trái con này. Con thế. Chào anh cái mê này đi nhá. Con Long ơi, cái con này vào tủ đi. Mẹ quên này chị cứ phải cho. Nào. Để cho mọi người cho nó nghe nóng cho gì. Con chị gái với con anh trai lớn trước mình còn cho ăn nhưng mà con cũng còn đẻ vợ mình ra không ép. Nhưng mà còn mỗi người con đều khác nhau á. Ai cứ phải là quan trọng là phải cho ăn thật no đã rồi mình làm như vậy nó không thích nhiều. Ăn luôn đi. Ngày xưa đến bác cả cho con ăn vào cái cồng kia cũng bung huyết ra khó cua làm sao anh bảo bác chả có học cái nào ăn đi thôi giờ nhá nhà ai qua điện thoại cồng chiên gấp to anh cho bia vào đây à ơi Ui. Chưa, mẹ hai ra. chết rồi trong cái mặt này rất là gian Nó để như này là có lý do nó. Gấu ra đây đi ra mẹ rửa tay á Không để nuốt được. Ăn mấy miếng đấy. Cái bơ nó ngon này. Ăn ngon. Đây ạ. Cái bơ là quê chưa? Không biết còn cái mì kìa. cái bơ nhá Con Long ở túi đâu em cho thịt gà vào. đi đã đây là thay quần đã anh khỏi biết rồi Nếu xong rồi lúc nào chuẩn bị về là cả nhà lên xếp hàng trên cầu này tôi tính tôi làm một kiểu. ăn thì ăn thì vẫn không quên nhiệm vụ Em được chưa? Thịt gà xong như thịt gà nướng cả mảng. bếp vào trong này này thôi Đúng rồi. Được sau là sao có được. chưa có đường mình ấy tùy thôi Em một cái đường nữa mình đã ăn đưa đường. đây được rồi Đây đây. à đi đây rồi về rồi cái đấy đi Nó đá chị đâu mình quên em mất làm 10 cái như này đâu Nhưng mình đã gì không mình không nhớ được cái này. đi đâu đâu nhà nào về nhà này không muốn. Tôi ở khu hồ mà sao lại Không ngon. Đâu. không mợ được. Bây giờ nó ngọng nữa nhỉ. Nó đây cứ là cái gì? Đỏ. Miếng men không ra. Nó ra màu đỏ. Chưa ngọng. thế này này Nhiễm ơi qua đây Mình nghe đâu thấy bánh mì ngon chứ. Ăn vào nó mới lên cái sao ấy mình cảm thấy nó dễ chịu. lần sau đi là cứ bánh mì với lại thịt tươi thì thôi đây là tớ bảo mua một cái thịt bò bánh mì hôm trước bạn là người ta mua số 1 cân. Thắng mua mấy cân? tôi mua 2 cân 2 cân mua thịt à? bò cũng là chị thắm phải ăn hết 1 cân đi nhá chị phải ăn hết mới được về Tấm 2 cân thì mình trả thêm 1 cân thôi. Ở đặt mua 1 cân mua 2 cân thì em mua bà phải trả 1 cân kia. Thì anh em cứ ăn thôi, cố mà ăn thôi nhưng mà tiền thì trả cân thôi. toàn muốn thuần đi ăn Rau ấy chị. Em mẹ bữa là kia nó gọi nhỉ. em lên chứ còn em ăn không thì không vào hai người sành ăn như mình mới ăn được. Ơ, đồ nướng là
Anh ở quê anh mới phải ăn đường, em ở phố em sẽ không ăn đường bởi vì ăn đường không có sức khỏe. Sao phố Mê đỏ đấy. Con đừng nhíu xương nhỉ. Nói là cái đồ lạnh đi à. Về cái này mà. mình tôi ra đòi lấy nước uống mình thấy có má mẹ tôi chỉ này chắc là chịu rồi không mở được rồi. Thế lúc sau sẽ thấy gọi em mở rồi. Một cái khác bây giờ vậy. Thôi, đi thay quần cho nó đi thôi, này giải quyết cái đấy sau. Mất thì tiếc mà rửa thì mệt. Nhưng vợ Phú cũng có cái hay của nó. Tôi nếu mà uống thì uống quan tham ấy, survive ở trong quán nhá. Tôi cũng dân thành điệu rồi. Đây. Em còn không chịu đi cơ. Không như mang ra phòng ở đây về mắm ơi. Nào.